Đấy, chào anh em nha. Hôm nay sẽ lên cho anh em mình một con máy hàng đến từ thương hiệu Việt Nam nha anh em. Đấy, chắc nghĩ anh em biết đến thương hiệu Hồng Kỷ đó chứ nhỉ? Đây, con này là Hồng Kỷ HK 200k nha anh em. Ở đây có thể hàng được qua từ 1 ly 6 đến 3 ly 2, bao vô tư cho anh em mình luôn nha. Rất là vô tư luôn. Đó, điện yếu cũng vô tư hàng được luôn nha anh em. Con này thì có trọng lượng khoảng 5,5 kg thôi nha. Đó, rất là nhỏ gọn luôn. Đấy, nhỏ gọn như thế thôi nhưng mà nó có thể hàng được trên các vật liệu như là inox, sắt và vật liệu mỏng cho mỗi hàng đẹp đó nha anh em. Cho mỗi hàng cực kỳ đẹp luôn nha. Giờ em sẽ cho anh em mình xem thử nha. Đó, ngoài ra nó còn có chế độ chống giật giúp bảo vệ anh em mình khi mà quá tải, quá nhiệt. Đấy. Rồi anh em nào quan tâm đến sản phẩm của máy hàng Hồng Kỷ thì cứ nhanh đến nhấp vào cho hàng ủng hộ em nha.